Kim tự tháp chỉ là lăng mộ pha dao. Đại kim tự tháp Gia. Gần 5.000 năm qua, chúng ta luôn được nghe một câu chuyện đơn giản. Pha Dao Chutpu đã xây dựng công trình khổng lồ này làm lăng mộ cho chính mình. Người ta nói chỉ trong vỏn vẹn 20 năm, hàng ngàn công nhân chỉ dựa vào dụng cụ đồng thô, đục, thừng và cái gọi là ý chí con người đã hoàn thành công trình này. Nhưng khi bạn chạm vào những khối đá ấy, bạn sẽ nhận ra một chi tiết. Hầu như không thấy dấu vết công cụ kim loại, để lại chủ yếu là cấu trúc đá tinh xảo, chứ không phải vết đục đẽo thô sơ. Vấn đề là ở đây, hiểu biết của chúng ta về kim tự tháp liệu có dựa trên bằng chứng xác thực? Nếu lịch sử không phải chưa hoàn chỉnh mà bị che giấu có chủ đích thì sao? Đứng ở trung tâm tranh cãi này là một trong những quan chức khảo cổ quyền lực nhất Ai Cập, Zahi. Trong nhiều thập kỷ, ông kiểm soát hầu hết các dự án khai quật quan trọng. Mọi phát hiện dưới lòng đất, mọi bí mật liên quan đến kim tự tháp, mọi lý thuyết mới, mọi khám phá mới, nếu thách thức câu chuyện chính thống, thường sẽ nhanh chóng bị phủ nhận. Nhiều người thắc mắc, tại sao một số nghiên cứu quan trọng khi đạt được phát hiện đột phá lại đột ngột bị đình chỉ? Tại sao một số cuộc điều tra độc lập bị phong tỏa, là để bảo vệ di sản văn hóa Ai Cập, hay để duy trì câu chuyện đã được định sẵn? Tôi không phải người theo thuyết âm mưu, nhưng vấn đề là nếu sự thật không thể chối cãi, tại sao lại phản ứng dữ dội với tiếng nói khác biệt? Ngày càng nhiều nhà nghiên cứu chỉ ra rằng phần lớn giải thích truyền thống về kim tự tháp thực ra không hoàn toàn chặt chẽ. Chúng ta được bảo đây chỉ là lăng mộ, nhưng cấu trúc bên trong lại không hề tìm thấy bằng chứng mai táng rõ ràng. Chúng ta được bảo được xây bằng dụng cụ đồng, nhưng độ chính xác khi cắt đá ra này lại vượt xa năng lực thông thường thời cổ đại. Nếu bạn từng nghi ngờ kim tự tháp liệu có ẩn giấu thêm nhiều bí mật không, thì tiếp theo bạn sẽ thấy hứng thú. Tối nay chúng ta sẽ đi sâu vào những không gian đã bị phong tỏa hàng ngàn năm, xem xét những kỹ thuật thi công tinh xảo mà ngay cả ngày nay cũng khó lòng sao chép. Chúng ta sẽ bàn về những bằng chứng khiến khoa học bối rối, khiến giới khảo cổ tranh cãi không dứt. Phiên bản lịch sử mà giới chính thống thừa nhận liệu có thực sự đủ để giải thích tất cả, hay niên đại và mục đích thực sự của đại kim tự tháp còn cổ xưa và phức tạp hơn nhiều so với ta được kể? Nó thực sự được xây bằng công cụ đơn giản, khúc gỗ tròn làm con lăn và sức người hay sao? Hay tồn tại một loại công nghệ cổ đại nào đó mà chúng ta vẫn chưa hiểu rõ? Nếu câu trả lời khác đi, vấn đề sẽ càng lớn hơn. Rốt cuộc ai đã xây dựng nó? Và để làm gì? Tối nay chúng ta sẽ vạch trần lớp sương mù, đối mặt với những người gác cổng lịch sử, thảo luận về những manh mối bị phớt lờ, bởi vì đôi khi bí mật lớn nhất của lịch sử không biến mất mà bị chôn vùi một cách có chủ đích. Câu trả lời bạn sắp nghe tới đây có thể thay đổi hoàn toàn nhận thức của bạn về mọi thứ. Nói về Ai Cập cổ đại, hình ảnh hiện lên trong đầu đa số mọi người không ngoài kho báu lấp lánh, chữ tượng hình phức tạp tinh xảo và công trình mang tính biểu tượng đại kim tự tháp Gia, trơ trọi sừng sững mọc lên từ sa mạc. Nhiều năm qua chúng ta luôn được bảo rằng công trình khổng lồ khó tin này được xây dựng khoảng năm 2550 trước công nguyên, do Pha Dao Chutpu xây dựng như một lăng mộ hùng vĩ. Người ta kể rằng hàng vạn công nhân đã tham gia xây dựng, trong tay chỉ có những công cụ thủ công cơ bản nhất. Nhìn bề ngoài đây giống như kỳ tích trong lịch sử kỹ thuật, nhưng vấn đề là bạn càng nhìn kỹ, lời giải thích này càng không đứng vững. Nói thẳng ra là bằng chứng cứng ủng hộ phiên bản thông thường này thực sự rất ít. Nhiều kết luận mà ta tưởng là đương nhiên rất có thể đều được xây dựng trên nền tảng không vững chắc. Chẳng lẽ chúng ta đã hiểu lầm từ trước tới nay? Rốt cuộc ai mới là người xây đại kim tự tháp và họ hoàn thành công trình đáng kinh ngạc này bằng cách nào? Hãy xem xét một thực tế rất bất thường trước. Đại kim tự tháp quan trọng như vậy, nhưng trong tư liệu thời kỳ Chutpu để lại, hầu như không có bất kỳ văn khắc rõ ràng nào viết trực tiếp rằng đây là do Chutpu xây. Người Ai Cập cổ đại vốn thích ghi lại mọi mặt của cuộc sống, từ chuyện vặt thường ngày đến các nghi lễ tôn giáo hoành tráng, từ các sự kiện hoàng gia quan trọng đến mọi chi tiết nhỏ, họ đều ghi chép rành mạch. Nhưng riêng đối với công trình xây dựng khó tin nhất này, lại hầu như không để lại ghi chép xây dựng rõ ràng nào. Giới khảo cổ học đôi khi viện dẫn một số dấu vết mờ nhạt và cái gọi là nét vẽ bậy, nói rằng những thứ này xuất hiện ở không gian bí mật bên trong kim tự tháp. Nhưng những dấu hiệu này mãi hàng thế kỷ sau, khi kim tự tháp được khám phá lần đầu mới được tìm thấy. Điều này khiến tính xác thực của chúng vướng nghi vấn lớn. Dẫu sao thì một cái tên được viết ở đâu đó cũng không đồng nghĩa người này chính là người xây dựng, mà mâu thuẫn cốt lõi nhất trong tất cả chính là mâu thuẫn về mục đích của đại kim tự tháp. Ai Cập học chính thống cho rằng đây là lăng mộ xa hoa của Chutpu, nhưng nó lại chẳng giống bất kỳ ngôi mộ hoàng gia Ai Cập nào từng được biết tới. Bên trong không có văn khắc ca tụng Chutpu, không có di vật trang trí, không có bất kỳ vật phẩm tùy táng quý giá nào. Quan trọng hơn là cũng không có thi thể của Chutpu. Đáng lẽ nếu đây thực sự là nơi chôn cất hoàng gia, chúng ta phải thấy rất nhiều bằng chứng, ví dụ như báu vật, văn khắc, tùy táng điển hình. Những thứ này gần như là trang bị tiêu chuẩn ở các lăng mộ khác, nhưng trong đại kim tự tháp chưa từng tìm thấy những thứ này. Sự trống vắng này bản thân nó đã rất chói mắt. Nó ép chúng ta phải đặt câu hỏi, mục đích thực sự của kim tự tháp
Liệu có hoàn toàn không phải là lăng mộ, liệu nó có mục đích nào đó phức tạp và có tính chức năng hơn không? Chỉ là lâu nay bị giải thích theo kiểu lăng mộ che phủ đi mất thôi. Bí ẩn lớn hơn nữa chính là bản thân kim tự tháp, độ chính xác và độ phức tạp đáng kinh ngạc ấy, cho đến tận ngày nay, các kiến trúc sư và kỹ sư vẫn phải trầm trồ trước cách căn chỉnh của nó. Nó được căn chỉnh với phương Bắc thiên văn chuẩn xác đến mức chưa đầy 1/1000 của một độ. Nhìn sâu hơn vào bên trong những khối đá granite khổng lồ ấy, mỗi khối nặng tới 80 tấn, lại mang dấu vết gia công cao cấp và khoan lỗ chính xác. Những dấu vết này trông có vẻ vượt xa trình độ đạt được trong thời đại công cụ bằng đồng kỹ sư J-Top Herden. Từng nghiên cứu kỹ lưỡng những khối đá granite này và chỉ ra rằng trong đó có tồn tại những vết khoan lỗ hình tròn rất ngăn nắp, cùng với mặt cắt cực kỳ chính xác, gần như không thể sao chép bằng phương pháp thô sơ. Trực diện hơn là các nhà nghiên cứu hiện đại từng thử dùng đúc đồng để tái hiện những vết cắt này, kết quả thảm bại, dụng cụ nhanh chóng hỏng hóc, làm liên tục mấy ngày liền cũng hầu như không có tiến triển. Điều này dẫn đến một vấn đề không thể né tránh. Nếu đến công nghệ này cũng phải đau đầu vì độ khó gia công này, thì người Ai Cập cổ đại từ mấy ngàn năm trước rốt cuộc đã làm thế nào để đạt được độ chính xác ấy? Có người hỏi đơn giản, thế hệ chúng ta liệu còn có thể thấy tiến triển thực chất nào nữa không? Câu trả lời của ông là có. Thậm chí ông còn nói, nếu 1 tiếng nữa bạn quay lại đây, bạn thậm chí sẽ thấy tiến triển khoảng 4 mm. Câu nói này nghe có vẻ rất nhỏ nhặt, nhưng bản thân việc bàn luận về độ chính xác mm này đã nói lên một vấn đề. Nghiên cứu về kim tự tháp vẫn còn rất xa mới kết thúc. Hãy xem xét một chi tiết quan trọng không kém khác, hệ thống hành lang và phòng kính phức tạp bên trong kim tự tháp. Để xây dựng một không gian nội bộ hẹp với cấu trúc tinh vi như vậy, công nhân buộc phải có nguồn sáng ổn định, đáng tin cậy mới có thể nhìn rõ môi trường xung quanh, đảm bảo thi công an toàn. Các nhà sử học thường cho rằng họ sử dụng đuốc hoặc đèn dầu. Nhưng vấn đề nảy sinh, sau khi kiểm tra kỹ lưỡng các căn phòng bí mật và hành lang, người ta hầu như không tìm thấy bất kỳ dấu vết khói nào, không có cặn bổ hóng sót lại, cũng không có dấu vết bị lửa thiêu đốt. Cả trần nhà lẫn vách tường đều hoàn toàn không có. Nếu thực sự sử dụng lâu dài đuốc hoặc đèn dầu, những dấu vết này hầu như không thể tránh khỏi. Sự thiếu vắng này tự nó đã thách thức cách giải thích truyền thống. Thế là một câu hỏi nổi lên. Liệu những người xây dựng kim tự tháp có nắm giữ công nghệ chiếu sáng nào đó mà chúng ta chưa biết? Hay điều này có nghĩa là họ đã áp dụng phương thức xây dựng hoàn toàn khác? Tổng hợp những phát hiện này lại, một khả năng ngày càng hấp dẫn bắt đầu hé lộ. Những người xây dựng ban đầu có lẽ đã nắm vững công nghệ tiên tiến so với những gì lịch sử chính thống thừa nhận. Tuy nhiên giới khảo cổ học chính thống, đặc biệt là dưới sự chi phối lâu dài của Zahi vẫn luôn mạnh mẽ bảo vệ câu chuyện lịch sử đã được định sẵn, giống như lý thuyết căn chỉnh chòm sao Orion do Jaume Bauvan đề xuất, cho rằng quần thể kim tự tháp khớp chính xác với vị trí của vành đai chòm sao Orion và còn tương ứng với bầu trời của hàng ngàn năm trước. Những nghiên cứu như vậy luôn vấp phải sự kháng cự mạnh mẽ. Lại ví dụ như nhà địa chất học do Michael và do Anthony. Họ phát hiện ra xung quanh đại nhân sư tồn tại dấu hiệu xói mòn do nước rất rõ ràng. Do Anthony chỉ ra một cách rõ ràng rằng dạng ăn mòn bất quy tắc ở phần bệ tượng nhân sư là do lượng lớn mưa và nước chảy tạo thành, chứ không phải do gió cát bào mòn. Bên dạng ăn mòn có hình lượn sóng và nhấp đô vòng cung ấy, điển hình là kết quả của những trận mưa lớn xối xả. Vấn đề là ở đây, lần gần đây nhất sa mạc Sahara xuất hiện một trận mưa lớn quy mô như vậy là vào lúc nào? Câu trả lời thật chấn động. Khoảng 12.000 năm trước, đúng vào thời điểm kỳ băng hà trước kết thúc. Cho dù có người nói những vết xói mòn này là do hoạt động trùng tu sau này gây ra, thì cũng không thể né tránh một vấn đề cốt lõi: sa mạc từng có nước từ khi nào? Câu trả lời vẫn chỉ về mốc 12.000 năm trước. Dòng thời gian này ám chỉ một khả năng. Tượng nhân sư có lẽ còn cổ xưa hơn cả nền văn minh Ai Cập cổ đại mà chúng ta biết. Đã đưa ra một ý tưởng từ rất lâu về trước, khi Ai Cập vẫn chưa biến thành sa mạc. Cao nguyên gia từng là một đồng cỏ phì nhiêu. Bìa cao nguyên có một khối đá tự nhiên nhô lên. Một nền văn minh vô danh nào đó đã tận dụng khối đá này, điêu khắc nó thành một khuôn mặt khổng lồ. Có thể là mặt thần, cũng có thể là mặt sư tử. Sau đó người Ai Cập có lẽ chỉ sửa đổi hoặc chạm trổ lại bức tượng vốn đã tồn tại từ trước đó. Rồi khí hậu thay đổi, những trận mưa lớn trút xuống, đánh dấu sự kết thúc của kỳ băng hà. Nước mưa đã xói mòn phần thân bức tượng, tạo thành hình dạng mà chúng ta thấy ngày nay. Khi mùa mưa kết thúc, đồng cỏ biến thành sa mạc, gió cát dần vùi lấp bức tượng, chỉ để lộ phần đầu. Hàng ngàn năm sau, khi các pha giao vương triều thứ tư xây dựng kim tự tháp vào khoảng năm 2500 trước công nguyên, họ đã khai quật lại tượng nhân sư và tái tạo lại phần khuôn mặt của nó với cách khác. Pharaoh không hề xây dựng tượng nhân sư, ông chỉ tu sửa lại nó mà thôi. Mặc dù lời giải thích này có bằng chứng địa chất vững chắc và hiện là một trong những lý thuyết có sức thuyết phục nhất, giới Ai Cập học chính thống vẫn từ chối hoặc phớt lờ nó. Đáng ngạc nhiên hơn là
Họ cũng không đưa ra được giải thích thay thế nào thuyết phục hơn. Bí ẩn về niên đại thực sự của tượng nhân sư cho đến nay vẫn chưa có lời giải. Trong các cuộc tranh luận với Ware, nhiều học giả Ai Cập đã không trực tiếp đáp trả số liệu của ông. Có người nói rằng Ware chính là kiểu người khiến giới học thuật đau đầu nhất, bởi vì ông không phải là học giả trong hệ thống, nhưng lại cầm trong tay số liệu hoàn chỉnh, lo rõ ràng cùng với lập luận chặt chẽ, làm lung lay trực tiếp khung phân tích sẵn có. Đối mặt với thử thách như vậy, có người chọn cách phớt lờ ông, hy vọng ông tự biến mất, nhưng ông không biến mất. Thế là vấn đề trở nên gay gắt hơn. Sự do dự này thực sự là để bảo vệ di sản văn hóa Ai Cập, hay để duy trì uy tín học thuật, hệ thống truyền thống, hay danh dự quốc gia? Nếu bên dưới sa mạc Ai Cập thực sự không có gì phi thường, thì tại sao lại liên tục phong tỏa, né tránh và tẩy chay? Liệu có công nghệ tiên tiến nào bị lãng quên đang ẩn giấu trong kim tự tháp? Một công nghệ đủ sức thay đổi tận gốc hiểu biết của chúng ta về nền văn minh cổ đại. Khi chúng ta càng đào sâu vào bí ẩn này, câu trả lời có lẽ còn đáng sợ hơn ta tưởng. Bí ẩn về việc ai mới là người xây đại kim tự tháp sẽ càng trở nên khó đoán hơn khi ta thực sự bước vào bên trong, bởi những gì ẩn giấu sau vách đá còn kỳ lạ hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Thông thường, ta chỉ được bảo rằng bên trong kim tự tháp chỉ có vài căn phòng chứa quan tài vua, hoàng hậu và vài lối đi kết nối chúng, nhưng những phát hiện trong vài thập kỷ gần đây cho thấy sự thật vượt xa thế rất nhiều. Bên trong kim tự tháp có lẽ ẩn giấu nhiều bí mật hơn những gì sử gia từng tưởng tượng. Ngay từ đầu những năm 1990, một kỹ sư người Đức tên là Jorgen Tenzin đã gây sốt tin tức khi thám hiểm một lối đi hẹp trong phòng hoàng hậu. Lúc bấy giờ, nhiều chuyên gia cho rằng cái giếng đó chỉ là thiết kế mang tính biểu tượng, chứ không có công dụng thực tế. Ông đã dùng một thiết bị gió bắt quay phim nhỏ, cẩn thận bỏ qua không gian chật hẹp, gần như không thể qua nổi, và kết quả là ông phát hiện ra một cánh cửa đá vôi cực kỳ tinh xảo. Cánh cửa này được khớp nối vô cùng khít khao, trên đó còn lắp hai tay cầm bằng đồng nhỏ. Sau này, cánh cửa được đặt tên là cửa Gan Tenzin. Phát hiện này lập tức thu hút sự chú ý toàn cầu. Lý do rất đơn giản, phụ kiện kim loại bằng đồng này chưa từng xuất hiện bên trong kim tự tháp trước đây. Điều này ngụ ý rằng phía sau cánh cửa ấy rất có thể ẩn giấu thứ gì đó quan trọng. Thế nhưng, ngay khi Juzo và đội ngũ chuẩn bị thám hiểm thêm, phía Ai Cập bất ngờ yêu cầu dừng cuộc điều tra. Công chúng đã chờ đợi gần một thập kỷ. Cho đến tận năm 2002, đội ngũ được Kenatio Nangio Zaphi tài trợ mới quay trở lại hiện trường. Họ khoan một lỗ cực nhỏ trên cánh cửa đó. Nhưng khi camera thò vào bên trong, họ phát hiện sau cánh cửa lại có thêm một cánh cửa chắn bằng đá vôi thứ hai, và cánh cửa thứ hai này cho đến nay vẫn chưa mở. Nhiều năm qua, các đơn xin nghiên cứu từ khắp nơi trên thế giới liên tục được gửi đến nhưng đều bị từ chối. Sự cẩn trọng vào thời điểm then chốt này tự nhiên khiến người ta đặt câu hỏi, đây rốt cuộc là vì cân nhắc bảo vệ di tích, hay vì họ không muốn để lộ những thứ nào đó cho người ta thấy? Đến năm 2017, bí ẩn lại được đẩy lên một tầm cao mới. Một nhóm nghiên cứu khoa học quốc tế dùng công nghệ tiên tiến là chụp ảnh xạ hạt mòn để thăm dò không phá hủy kim tự tháp, và kết quả khiến thế giới chấn động. Họ phát hiện phía trên đại sảnh lớn có một không gian ẩn giấu khổng lồ. Đó là một khoang rỗng khổng lồ chưa từng được ghi nhận trước đó. Thể tích của nó gần như có thể sánh ngang với bất kỳ căn phòng nào đã biết bên trong kim tự tháp. Thế nhưng nó không có lối vào nhìn thấy được, và không ai biết công dụng của nó là gì. Giới khoa học từng gọi đây là một trong những phát hiện khảo cổ quan trọng nhất trong nhiều thập kỷ. Nhưng khi các nhà nghiên cứu xin phép thám hiểm sâu hơn, họ lại bị từ chối với lý do an toàn và bảo vệ. Ngoài không gian ẩn và lối đi bị niêm phong, các dấu vết vật lý bản thân bên trong kim tự tháp cũng liên tục thách thức cách giải thích truyền thống. Kỹ sư Christopher Dunn từng nghiên cứu chi tiết các khối đá granite trong phòng chứa quan tài vua. Ông phát hiện trên những khối đá đó có các lỗ khoan hoàn hảo và dấu vết cắt gọt chính xác. Những vết tích này trông giống như do máy móc hiện đại gia công hơn. Granite là loại đá cực kỳ cứng. Nếu chỉ dùng đục đồng và búa đá đơn giản, dụng cụ sẽ nhanh chóng mài mòn và hư hỏng. Vậy vấn đề đặt ra là, người từ vài ngàn năm trước làm sao đạt được độ chính xác này? Tất cả những manh mối này, không gian ẩn, cửa đá bị bịt kín, linh kiện kim loại, vết gia công tinh xảo, đều dường như đang chỉ vào một khả năng đáng lo ngại. Có lẽ những người xây dựng kim tự tháp đã nắm giữ một loại công nghệ vượt xa sự hiểu biết của chúng ta, hoặc họ đã kế thừa kiến thức từ một nền văn minh cổ xưa hơn. Giới khảo cổ chính thống vẫn luôn cẩn trọng, thậm chí có thái độ phòng thủ. Có lẽ họ lo ngại những lý thuyết phóng đại sẽ làm tổn hại hình ảnh văn hóa Ai Cập. Nhưng sự cẩn trọng này có đang cản trở chúng ta khám phá sự thật quan trọng? Chúng ta buộc phải đối mặt với các câu hỏi cốt lõi. Đằng sau hai cánh cửa đá vôi kia ẩn giấu thứ gì? Mục đích thực sự của khoang rỗng khổng lồ phát hiện năm 2017 là gì? Nếu tiếp tục thăm dò sâu hơn, liệu có hé lộ những kẻ xây dựng thực sự kim tự tháp? Tại nút thắt then chốt của những vấn đề này, có một cái tên ta không thể né tránh: Zahi Hawass.
Trong nhiều thập kỷ, ông chi phối mọi lĩnh vực khảo cổ ở Ai Cập. Ông từng là Tổng thư ký Ủy ban Di tích và Bộ trưởng Bộ Cổ vật Ai Cập. Ai được khai quật, ai được nghiên cứu, ai được công bố phát hiện, hầu như đều nằm trong tay ông. Ông rất mạnh mẽ, nói năng thẳng thắn và hết lòng bảo vệ di sản văn hóa Ai Cập. Nhưng dưới sự kiểm soát mạnh mẽ này, đã hình thành một hệ thống khép kín cao độ. Mọi nghiên cứu thách thức lịch sử đã định sẵn, thường vấp phải sự cản trở. Những người ủng hộ cho rằng ông bảo vệ Ai Cập khỏi những lời thổi phồng vô trách nhiệm. Nhưng cũng có người đưa ra khả năng khác. Liệu sự kiểm soát nghiêm ngặt này có đang cố ý duy trì một khung lịch sử thoải mái? Bảo vệ uy tín học thuật, hệ thống truyền thống hay hình ảnh quốc gia? Nếu bên dưới kim tự tháp thực sự không có bí mật kinh ngạc nào, thì tại sao lại từ chối việc thám hiểm thêm nhiều lần? Vì thông qua việc kiểm soát ai được nghiên cứu và nội dung gì được công khai, Zahi Hawass đã tự đặt mình vào một vị trí cực kỳ then chốt, người gác cổng lịch sử Ai Cập. Còn những phát hiện có khả năng viết lại lịch sử cổ đại nhân loại kia, liệu có đang bị sàng lọc qua nhiều lớp? Đánh giá về Zahi Hawass vẫn rất phức tạp. Một mặt, ông tích cực quảng bá văn hóa Ai Cập, giúp sự quan tâm toàn cầu dành cho Ai Cập tăng vọt. Nhưng sức ảnh hưởng này có phải trả giá bằng điều gì? Các chính sách nghiêm ngặt của ông, dù vô tình hay cố ý, đều có thể đã chặn đứng các cuộc thám hiểm quan trọng. Có lẽ một số sự thật quan trọng vẫn bị chôn vùi dưới lớp cát. Điều này dẫn đến một câu hỏi đáng lo ngại. Rốt cuộc Zahi Hawass đang bảo vệ di sản Ai Cập, hay đang gìn giữ những bí mật đủ sức viết lại lịch sử? Nếu ngành khảo cổ Ai Cập không công khai minh bạch, thì những thứ sau cánh cửa đá bị bịt kín đó, có lẽ chúng ta sẽ chẳng bao giờ biết. Vì những nghi vấn vẫn còn đó, chi bằng hãy xem xét các lý thuyết thay thế mà giới khảo cổ chính thống không mặn mà. Một số nhà nghiên cứu độc lập quả thực đã đưa ra những bằng chứng nặng ký, như Jomeko được nhắc đến trước đó đã chỉ ra, dưới chân nhân sư có vết xói mòn do nước nghiêm trọng. Nếu sự ăn mòn đó đến từ lượng mưa lớn, thì niên đại của tượng nhân sư có thể cổ hơn nhiều so với mốc thời gian truyền thống. Trên cơ sở này, Jomeko Van đã đưa ra thuyết tương quan Oyon nổi tiếng. Ông phát hiện vị trí ba đại kim tự tháp Ra khớp hoàn hảo với ba ngôi sao thắt lưng trong Oyon. Nhưng vấn đề cốt lõi là sự căn chỉnh chính xác này không phải hình ảnh bầu trời thời kỳ Chutpu vào năm 2500 trước công nguyên, mà là bầu trời vào khoảng năm 10.500 trước công nguyên, sớm hơn tận mấy ngàn năm. Đây thực sự chỉ là trùng hợp sao? Trong sao Oyon mang ý nghĩa lớn trong văn hóa Ai Cập, liên quan đến thần Osiris của thế giới bên kia, biểu trưng cho sự tái sinh và vĩnh hằng. Nếu lý thuyết của Bao Văn đúng, nghĩa là những người xây dựng sở hữu kiến thức thiên văn học cực kỳ tinh vi, mà loại kiến thức này, lịch sử truyền thống không cho rằng con người thời đó có. Tiến thêm một bước, một số nhà nghiên cứu cho rằng những dấu vết khoan chính xác đó liên quan đến một nền văn minh thất lạc cổ xưa hơn, nền văn minh có công nghệ vượt xa tưởng tượng, Kisuchi Topherden. Khi nghiên cứu đá Gia-nai trong đại kim tự tháp, đã phát hiện các vết khoan và cắt có tính quy tắc cao. Đá Gia-nai cực kỳ cứng, dùng dụng cụ cầm tay hiện đại cũng khó gia công, và đục đồng không thể đạt độ chính xác đó. Vậy vấn đề đặt ra là, người Ai Cập cổ đại có thể chỉ dùng công cụ cơ bản để hoàn thành kỹ thuật này không, hay họ đã kế thừa công nghệ cổ xưa nào đó? Lại có một vấn đề khiến người ta thắc mắc. Những khối đá nặng tới 80 tấn đó, có khối đến từ nơi cách xa 800 cây số. Lịch sử chính thống không đưa ra phương án vận chuyển nào thuyết phục. Ngay cả đặt vào thời nay, việc vận chuyển khối đá quy mô này cần thiết bị hạng nặng, hệ thống chuyên nghiệp cùng với sự quy hoạch chu đáo. Thế nhưng trong tường thuật truyền thống, tất cả lại được cho qua một cách nhẹ nhàng. Khoảng trống lo rõ mồn một này khiến người ta buộc phải đặt câu hỏi: người xây dựng cổ đại đã hoàn thành công trình, khiến kỹ sư hiện đại hóc búa bằng cách nào? Graham Hancock đã đưa ra một giả thiết táo bạo hơn về vấn đề này. Ông cho rằng trong lịch sử nhân loại từng tồn tại nền văn minh toàn cầu phát triển, nhưng vì một thảm họa hủy diệt hoặc sự suy tàn lâu dài, nền văn minh này đã bị xóa sổ hoàn toàn. Ông lấy di tích cột đá Göbekli ở Thổ Nhĩ Kỳ, khu di tích có tuổi đời khoảng 12.000 năm, là một trong những bằng chứng. Hancock cho rằng kiến thức mà người cổ đại nắm giữ không hề biến mất hoàn toàn, được kế thừa theo một hình thức nào đó, ảnh hưởng đến nền văn minh Ai Cập thời kỳ đầu. Do Antonio và tiến sĩ Jomeko cũng có quan điểm tương tự. Họ cho rằng năng lực xây dựng thiên văn của người Ai Cập không thể tự nhiên chín mùi chỉ sau một đêm, giống như được kế thừa từ nền văn minh cổ xưa hơn. Điều này giải thích vấn đề làm đau đầu bấy lâu. Tại sao nền văn minh Ai Cập cổ đại dường như vừa xuất hiện đã ở trạng thái hoàn chỉnh chứ không phải phát triển từng bước một? Dù giới nghiên cứu Ai Cập học chính thống gạt phăng những lý thuyết này là bất khả thi, nhưng ngày càng có nhiều bằng chứng khó phớt lờ. Ví dụ như cấu trúc Osirian trong đền Abydos. Độ chính xác của những khối đá Gia-nai khổng lồ ấy tương đồng với trình độ trong đại kim tự tháp, và những chiếc quan tài đá Gia-nai khổng lồ
trong khu lăng mộ Seraphim có độ chính xác ngỡ ngàng. Ngay cả khi dùng thiết bị hiện đại ngày nay thì cũng chẳng dễ dàng gì, chứ đừng nói đến công cụ thời đồ đồng. Những phát hiện này đang làm lung lay tường thuật vốn có. Chúng ngụ ý rằng đằng sau những công trình biểu tượng nhất của Ai Cập có lẽ đang ẩn giấu một lớp lịch sử sâu xa. Vậy vấn đề đặt ra là, nếu thực sự tồn tại nền văn minh tiên tiến, cổ xưa hơn, họ là ai? Công nghệ của họ từ đâu tới? Khi nhìn nhận lại tất cả chuyện này, bên trong kim tự tháp thiếu vắng văn khắc rõ ràng, độ chính xác khi gia công đá cao kinh ngạc. Những căn phòng bí mật vẫn chưa được mở. Chúng ta buộc phải bắt đầu hoài nghi rằng phiên bản chúng ta hàng được nghe liệu có phải chỉ là một phần câu chuyện. Ngày càng có nhiều manh mối chỉ về một khả năng. Công nghệ mà người xây dựng nắm giữ vượt xa mức độ mà lịch sử chính thống thừa nhận. Có lẽ người Ai Cập cổ đại tiến bộ hơn so với những gì chúng ta tưởng tượng, chỉ là công nghệ của họ đã thất truyền, hoặc là những công trình hùng vĩ này là di sản văn minh cổ hơn, được người Ai Cập đời sau kế thừa và tái sử dụng. Nhưng nếu những giả thiết này đúng, tại sao giới khảo cổ chính thống luôn cẩn trọng, thậm chí kháng cự việc thám hiểm sâu hơn? Nguyên nhân có lẽ rất đơn giản: thừa nhận sự tồn tại của nền văn minh cổ xưa hơn đồng nghĩa với việc toàn bộ mốc thời gian phải viết lại. Giới sử học, bảo tàng, tự sự quốc gia đều được xây dựng dựa trên khung hiện tại. Việc lật đổ nó không hề dễ dàng. Đối với Ai Cập, kim tự tháp không chỉ là lịch sử mà còn gắn liền với bản sắc và niềm tự hào dân tộc. Nếu thừa nhận nó có trước các nền văn minh đã biết, thậm chí không phải sáng tạo thuần túy của người Ai Cập, thì điều đó sẽ chạm đến vấn đề vô cùng nhạy cảm. Nhưng với chúng ta, chỉ có một vấn đề thực sự quan trọng: những không gian bị phong ấn đó khi nào mới thực sự được mở ra? Những bí mật ẩn giấu dưới sa mạc liệu có thay đổi cách hiểu về lịch sử loài người? Có lẽ câu trả lời vẫn luôn ở đó, chỉ là chưa được phép hé lộ.